anh Em đã dốt nát, em đã kém hiểu biết, em lại còn cứng đầu cứng cổ. em không cần biết anh. Học đến trình độ cử nhân mà chẳng có một cái tí kiến thức gì nào về sức khỏe, sinh sản, tình dục gì cả. Em chẳng đọc cái gì cả, em chả hiểu cái gì cả. Anh thử nghĩ xem anh đối xử như thế với em. Đối xử như thế nào nào? Anh đối xử như thế nào nào? Anh cướp đời con gái của em xong rồi anh không thèm để ý gì đến em, anh mất hút luôn. Em buồn cười nhỉ. Thứ nhất là anh không cướp. Tại sao lại là anh cướp? Em dùng cái từ ngữ như thế là được. Em dùng từ như là ngoài đường xó chợ. Thứ hai là Em đã anh nói với anh là em chỉ dành điều đấy cho chồng em thôi. Em đã nói với anh quá nhiều lần rồi, anh biết thừa rồi, anh vẫn còn cố tình làm như thế. Thứ nhất em biết rồi. Từ khi mà em như thế với anh, em không liên lạc không gì với anh, em coi như thôi. Anh cũng có cố tìm cách này cách kia nữa đâu. Anh không có tìm cách này cách kia nữa. Anh lừa em là anh ly dị vợ rồi, xong đến lúc em phát hiện ra rồi thì lúc đấy anh còn trèo kéo với cái gì. Tất cả những câu chuyện đó đều là cũ hết cả rồi. Cũ hết, thế sao anh còn cố tình nhắc lại thì Không, nào anh không cũng tìm nói anh không như tìm là- cách gì cả. Anh chỉ nghĩ rằng là tình cảm nó là cái sự tự nguyện, mình tự nguyện dành cho nhau, mình trân trọng nó, thế thôi. Còn cảm xúc thì em bảo làm sao mà đã ở bên cạnh nhau, gọi là sát thịt cùng nhau, làm sao mà có thể kiềm chế được. Anh làm sao mà anh bảo ai bắt anh là anh phải như thế này thế kia được. Em phải hiểu cái điều đấy chứ. Còn anh đúng là lúc đấy là anh không kiềm chế được, nhưng mà nó là cảm xúc chứ đâu phải là anh không kiềm chế gì mà không kiềm chế. Lúc đấy vừa mà anh chẳng có gì cả, anh đột nhiên anh làm như thế. Em buồn cười nhỉ. Hay là anh nghe thấy em có người yêu rồi cho nên là anh cố tình Không, làm như thế, anh giơ tay để ấy xong rồi để em. em không hiểu cái bằng chứng là cái quá gì đâu. Em chưa đọc hề đọc cái gì, em chẳng hiểu cái gì cả. Nhưng mà với em nó quan trọng, em đã nói với anh như thế rồi. Thì nó quan trọng. Quan trọng là với gì? anh nó không quan trọng, nhưng em đã nói với anh nhiều Bây giờ lần thế như này thế nhá. rồi. Thứ nhất là cái việc cảm xúc anh nói như thế rồi, anh có lỗi là anh không kiềm chế được cảm xúc. Nhưng nói thật, coi như là mình ở bên cạnh nhau, da thịt sát vào nhau, làm sao mà anh giữ được. Nhưng cái đấy là anh đúng là anh có lỗi, anh không cảm xúc được, anh không giữ cảm xúc được, anh không kiềm chế được. Nhưng mà đấy là cái chuyện hết sức bình thường. Anh nói là bình thường là ở cái chỗ như thế, chứ không phải là bình thường là có hay không có. Cái thứ hai, anh nói thật, của em còn nguyên, không mất đi đâu một tí gì hết. Nếu em không tin, em đi khám lại bác sĩ sản khoa. Anh thề với em là em còn nguyên. Tại vì của em là cái loại rất đặc biệt. Của em nó đúng là cái loại như người ta mô tả. Tức là nó hoàn toàn chun giãn. Nó không phải là một cái màng mà nó là cái vòng chun giãn. Nó giãn ra xong nó cò lại này. Y như thế, bây giờ em chụp ảnh xem nó y nguyên như trước đây em có. Không hề mất bất cứ một cái dấu vết gì. Không hề mất cứ một cái dấu vết gì. Nó chỉ có mỗi như thế này, nó giãn là tí xong nó lại cò lại thôi. Không hề mất bất cứ đi đâu một cái gì. Đã vào cái to như thế rồi nó làm sao mà co lại được nữa. Em buồn cười thế, người ta mới gọi là chun giãn. Và những người như thế này ấy, thậm chí lúc đẻ là phải cắt màng trinh ra thì mới đẻ được. Em buồn cười như thế. Có nhiều người như thế. Hôm vừa rồi thấy còn mổ một cái cô mà bao nhiêu năm mà không rách được, và cuối cùng là phải cắt đi. Anh phải gây mê để cho cắt đi. Em không hiểu gì cả. Có những bình thường ấy là cái màng nó rất mỏng, chỉ cần đụng vào cái là nó rách và nó chảy máu. Còn của em nó là một cái vành dày, rất dày, và nó hoàn toàn chun giãn, không bao giờ rách. Chỉ có đem cắt thì Làm gì có chuyện không bao giờ rách to như thế mà không làm sao mà không bao giờ rách được. em đã ngu dốt, em đã kém hiểu biết, nhưng em không chịu nghe lời anh. Có thế thôi. Còn anh không hề lừa dối em trong cái việc này.
Anh không phải nói để cho em yên lòng đâu. Em biết rồi đấy, hôm qua em cố thử xem có chảy máu, cũng không có chảy máu. Lúc đấy chính anh đã xác nhận là như thế rồi còn gì. Anh xác nhận là anh đi qua một cái chỗ chun giãn, anh đi qua một cái vành. Anh nói với em là có một cái vành nó giãn ra, và lúc đấy là em đau. Thế rồi nó có chỉ vành này giãn ra, xong nó lại còn lại. Thế thôi. Đấy là cái vành chun giãn. Em không hề mất. Không tin, anh sẽ giới thiệu em đến khám bác sĩ xịn sản khoa bạn anh. Và nó hóa em đi khám đâu đấy để cho người ta khẳng định để em yên tâm. Em không hề mất cái nào hết. Đấy, anh thật. Đấy cũng là cái may đấy, nhưng cũng sẽ là cái không may. Nói như thế để sau này em biết là nếu em đi đẻ, có những người đẻ rồi người ta phải cắt màng trinh ra thì mới đẻ được. Và bao nhiêu vợ chồng, bao nhiêu sinh hoạt nó không hết. Anh làm xong như thế rồi, xong bây giờ anh lại phủ nhận em như thế. Anh không phủ nhận, đây là anh không phủ nhận. Đây là anh nói sự thật để cho em biết, nếu em lo cái việc đó nhá. Còn anh việc gì anh phải phủ nhận? Tại sao lại phủ nhận? Anh với em hoàn toàn tự nguyện với nhau, anh phủ nhận làm gì? Tại sao anh phải phủ nhận? Chính em lúc đấy em không để ý, anh cố tình anh dùng tay anh nhảy vào. Thực ra nó là cảm xúc thôi, anh cũng muốn làm cho em hạnh phúc, anh cũng muốn làm cho em khoái cảm. Hạnh phúc tìm hạnh phúc em đã nói ngay từ đầu Anh cũng rồi. muốn kích thích cho em, có thế thôi. Chứ anh cũng có phải là vì anh nói em làm thế anh cũng có cảm xúc gì đâu. Anh như đánh vật không có cảm xúc gì đâu. Đấy bây giờ xong rồi thì anh nói như thế. Không phải là xong rồi, mà đấy là sự thật. Anh nói đấy là sự thật, nhưng mà anh coi đấy là những cái lần đầu tiên thì bao giờ nó cũng thế. Anh chấp nhận anh không có cảm xúc gì, em cũng thế, không có cảm xúc gì. Nhưng dần dần rồi mọi thứ nó quen. Xong rồi anh phủ nhận như thế, xong rồi Không, anh lúc nào đây anh anh kêu là bận, anh không anh giải thích cho em. không thèm quay lại. Em có hiểu công việc của anh đâu, anh đi từ 7 sau trưa đến 6 giờ sáng, suốt ngày làm việc. Cho nên anh không có lúc nào. Còn lúc nào? Thăm em à? Hôm qua thì đấy, hôm qua như thế, hôm nay thì anh cũng đi tiếp khách, bây giờ anh mới về. Thế sao hôm qua anh đến được mà? Hôm qua đúng là cũng là may mắn thôi. Hôm qua là buổi chiều không có họp hành gì cả, mới đại hội đảng bộ xong không họp hành gì hết. Mọi người quá mệt rồi hôm trước rồi. Em nói thế, anh đến thôi. Anh đến anh nghĩ rằng là chắc là em cũng thương anh. Bao nhiêu năm không có lúc nào được gọi là bên nhau một cách trọn vẹn. Em thương anh thì em gọi anh thì anh đến. Thế thôi. Chứ em nói như là anh bày mưu tính kế, anh cướp gì thì của em. Anh cũng anh cố tình Rõ ràng là anh nói với em rồi, đấy là cảm xúc. Chọc tay ấy, bao giờ nó cũng có cái lỗ như này, người ta chọc vào đây thì có mất cái gì đâu, chẳng mất cái gì cả. Không mất. Em buồn Xong cười. rồi anh đưa cả cái to như thế vào mà lại không mất. Không mất, tại vì của em nếu mà bình thường ấy thì nó đã rách rồi, nhưng của em nó là vòng chun giãn. Anh đưa vào anh cũng rất là ngạc nhiên, khi anh đưa vào cái ngón tay vào anh cũng đã thấy rất là ngạc nhiên rồi. Nó giãn hết cả ra và nó không có một cái gì cản anh cả. Nó giãn ra đây. Đây anh đã nói là anh xác nhận là anh có cảm giác vượt qua cản rồi gì nữa. Anh có cảm giác sự coi cản, tức là khi cái mà to hơn ấy vào ấy thì cái vòng chun anh có cảm giác nó vượt qua cái vòng chun đó. Anh xác nhận là có. Anh đấy là sự thật. Thì lúc trước anh đã cho cái tay vào nhanh như thế rồi Không. thì lúc đấy tay anh làm sao cảm giác được. Nó đã rách từ lúc đấy rồi. Không. Thì xong rồi cho Em cái ngu to lắm. vào. Nó là cái lỗ này, nó có cái gì đâu mà nó phải cái mặt trống đâu mà nó rách, nó cái lỗ này người ta